đấy bông ớn ngày nay trong dầu màu một mà hộp bọc trập bột nhốn cho mùi tây chả rừng xăm vào vía miến tây chả còn lạc hắm trập bột nhốn mặc hắm miên và học cho anh này nhưng học nhưng đợt cho anh ăn cho anh máu hai miên mật tê lín miên tôm lín hai trọp ní có dương lín đá hai miên mà ó miên chu cái sàng hai trăm nâng bằng hai pi biết thử một mà đấyយើងដាក់ត្រីឆ្អើនេះខ្ញុំលីងវាតិចឲ្យវាស្រួយបុកត្រីឆ្អើឲ្យមកសិនđặt học chỗ học này mặt đầu như bảy đầu phần mình chơi cái đây đặt nó như smile cho mua thường bao giờ chứ chu cái sang chỗ nó vô bột ở chỗ này đấy ở sập là sắp rửa cà phê bạn này ớt chè mà om ấy thà ớt chè ấy ớt đã có ban đây bây giờ đã chui chén đây ớt chè nhầm om cái ớt ấy bộ chân ớt om của ban cần được bao video mà buộc vừa bài ấy nhằm cho một bài bàn hơi hãy dân vô tay nhằm cho mùi mình lúa sọ lúa đây đi hộp ít ngày nhé nhằm bài ngày nè để mình lúa tới lúa dân chơi trận lúa ấy dân đạn lúa nâng bàn ăn rơi một nhưng chùm nô là na dựng đạn nắng